xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình muốn chia sẻ đến với các bạn cách làm nước mắm gừng tại nhà để mình ăn kèm với các món ăn như các món hải sản, ốc luộc hoặc là các món vịt, gà luộc, vân vân. Rồi để thực hiện cách pha nước mắm gừng tại nhà, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình ở đây là nước mắm, đường, một củ gừng 20g, một quả chanh. Chanh thì mình chỉ sử dụng khoảng 1 muỗng canh thôi và một trái ớt hiểm. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt tay vào thực hiện cách pha nước mắm gừng tại nhà nhé. Đối với ớt hiểm thì các bạn sẽ băm nhuyễn, còn đối với gừng thì các bạn sẽ cắt lát mỏng như thế này để một chút nữa mình giã nó sẽ không có bị văng. Tiếp theo các bạn chuẩn bị cho mình một cái chén như thế này, các bạn lót một cái khăn ở bên dưới để khi mình giã nó sẽ không có bị vỡ chén. Và bây giờ mình sẽ cho gừng vào, mình sẽ đi giã nát cái phần gừng này. Sau khi gừng các bạn đã giã nát được như thế này, các bạn tiếp tục mình sẽ cho đường vào. Mình sẽ cho vào đây 2 muỗng canh đường. Và 3 muỗng canh nước mắm ngon. Với độ đạm là từ 40 độ đạm trở lên nha các bạn. Và cho vào đây 2 muỗng canh nước lọc. Giờ các bạn sẽ trộn đều lên. Các bạn khuấy đều lên ha. Sau khi đường đã tan, bây giờ các bạn sẽ cho chanh vào. Mình sẽ cho vào đây 1 muỗng canh nước cốt chanh. Cuối cùng sẽ là ớt sừng băm nhuyễn. Ớt hiểm băm nhuyễn cho nó nhầm. Và để cho nước mắm gừng nó đẹp mắt hơn thì mình sẽ cho thêm vào đây một ít gừng băm nhuyễn ha các bạn. Rất nhanh là chúng ta đã có được một chén nước mắm gừng tại nhà thật là ngon, đẹp mắt và hấp dẫn như thế này. Rồi như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong cách pha nước mắm gừng tại nhà để mình ăn kèm với các món chiên, các món nướng hoặc là món luộc. Rồi chúc cho tất cả các bạn sẽ thành công và sẽ ngon miệng hơn với những món ăn của mình. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi. Đừng quên cho mình một like và đăng ký kênh để ủng hộ cho mình nhé. Hẹn gặp lại các bạn vào những clip tiếp theo. Bye bye.